Mời quý vị và các bạn cùng 24 giờ Sport đến với sới vật dân tộc hội làng Trung Hậu Tề Lỗ Vĩnh Phúc 2024 để theo dõi trận thi đấu vật giao lưu, trận thi đấu vật nam nữ cực kỳ hấp dẫn. Trên màn hình quý vị các bạn một số hình ảnh làm chậm của chúng tôi. Và bây giờ mời quý vị các bạn cùng hướng lên thảm đấu sới vật thôn Trung Hậu 2024. Chàng trai trẻ rất non tơ, Đô Bà Đô thực hiện nghi thức xe đài. Như vậy là Đô Nguyễn Thị Xuân trang phục đỏ của Hải Dương. Và một chàng trai trẻ, có thể nói là rất trẻ, mang đai vàng. Tài đang làm thủ tục cần thiết để trận đấu được diễn ra. Đây là trận thi đấu vật giao lưu. Trận đấu bắt đầu. Một trận đấu hy vọng rằng sẽ là một trận đấu rất hấp dẫn. Nhìn chàng trai trẻ có vẻ rất máu chiến. Không biết là chàng trai này đã có bằng lái máy bay trực thăng hay chưa. Chàng thanh niên, có lẽ là từ đầu buổi sáng đến giờ thì đây có lẽ là một chàng trai, một chàng thanh niên của thôn Trung Hậu đã dũng cảm lên thiếu với các nữ đô chuyên nghiệp. Chưa có vấn đề gì, bởi vì là xin nói thêm một chút với quý anh chị và các bạn là luật thi đấu, thể lệ thi đấu hội làng Trung Hậu Tề Lỗ là luật thi đấu đi chết. Khi luật theo thể lệ luật truyền thống xưa kia là khi làm đối phương của mình lấm lưng trắng bụng nhưng phải khống chế được đối phương trong vòng từ 3 đến 5 giây. Nghĩa là khi làm đối phương lấm lưng trắng bụng trên thảm phải giữ được đối phương, đi chết đối phương ở nguyên vị trí khoảng 5 giây. Đây là thể lệ thi đấu vật cổ xưa đang được áp dụng tại sới vật thôn Trung Hậu. Một chàng trai rất dũng cảm. Như vậy là Nguyễn Thị Xuân đã làm gì đây? Nguyễn Thị Xuân đang ăn tươi nuốt sống chàng trai trẻ rồi. Không được, không dễ dàng. Đây là luật thi đấu đi chết, phải được 5 giây. Như vậy là rất may cho chàng trai trẻ của thôn Trung Hậu ngoài sới rồi. Rất may là sát vòng zone và sới vật của thôn Trung Hậu chúng ta là cũng hơi hẹp, chưa đủ tiêu chuẩn kích thước so với tiêu chuẩn của Liên đoàn vật Việt Nam. Trận đấu tiếp tục. Tôi nói ngay từ ban đầu là chàng trai trẻ của Trung Hậu, chàng trai rất khôi ngô tuấn tú, có vẻ rất hiền lành, không biết là có bằng lái chưa. Một chàng trai đã dũng cảm lái máy bay. Có lẽ là Nguyễn Thị Xuân của chúng ta vượt trội về thể hình, thể lực. Và Nguyễn Thị Xuân của chúng ta cũng là một nữ đô chuyên nghiệp và cũng là lứa đàn chị. Nguyễn Thị Xuân chắc chắn là sẽ nhiều tuổi hơn chàng trai của làng, của thôn Trung Hậu rất nhiều. Như vậy là xin lỗi quý vị các bạn là từ đầu đến giờ thì chúng ta cũng chưa viết được tên của chàng trai. Một chàng trai lên thi đấu nhưng xin phép là giấu tên, không có ban tổ chức công bố tên của chàng trai này. Một chàng trai có thể nói là rất hiền lành, đẹp trai và lên sánh đôi với người đàn chị của mình. Liệu chàng trai có làm lên trò trống gì hay không ở trận đối đầu với một người đàn chị, một nữ đô chuyên nghiệp, dày dặn và rất già dơ như Nguyễn Thị Xuân của Hải Dương. Một pha bốc một rồi, bốc cái chân kia. Như vậy là Nguyễn Thị Xuân chưa cần phải bốc cái chân kia. Trọng tài đã dừng còi rồi. Chúng ta cùng xem lại pha làm chậm này. Chưa cần phải bốc hết các chân thì Nguyễn Thị Xuân của chúng ta đã đè bẹp phi công trẻ rồi. Như vậy là bằng một chiến thuật
có thể nói là một kỹ thuật thi đấu chuyên nghiệp thì Nguyễn Xuân đã làm gỏi trai làng, một chàng trai trẻ cực kỳ đẹp trai. Như vậy là Nguyễn Thị Xuân của Hải Dương đã giành thắng lợi trước trai làng Trung Hậu. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Nếu thấy hay thì quý vị các bạn hãy chia sẻ để mọi người cùng được xem, và đừng quên đăng ký kênh để đồng hành